Rồi, sale đồng giá cho anh em mình hai mã sản phẩm máy hàng lớn đi làm công trình nha. Thì máy thì nhà em rất là nhiều, nhưng mà hai mã này thì tiền đây thanh lý đồng giá cho cả nhà đi làm nghề luôn. Những anh em nào đang muốn mua một máy to như vậy, xài công trình mà hàng chuyên que 3 ly 2 á, thì tham khảo ngay cho em hai mã này nha. Bình thường cả nhà mua giá tầm gần 2 củ một máy lần, nhưng mà hiện tại thì anh em mình mua sẽ tiết kiệm ngay được gần 700k một sản phẩm lần. Anh em nào mà có nhu cầu mua máy thì mọi người có thể là kết nối với em qua số trên màn hình nha. Ngoài ra thì còn nhiều cái dòng mini, ví dụ như con này giá chỉ có vài trăm k một máy để anh em mình xài gia đình này. Xài 2.5 thì anh em mình có thể lấy máy nhỏ, nhưng mà sử dụng 3 ly 2 thì anh em mình đầu tư cho em con to, cọc to như vậy nha. Cần mua hay là cần tư vấn thì kết nối với em qua số trên màn hình nha mọi người. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều nha.